anh sẽ cưới em, bỏ thời gian cách xa đời nhớ, đường xa nhà mang tim phao bụi theo kiều hoa có đôi phù dễ, còn trong đời bạn bè dòng tên và ngoài xa đã xa biệt rồi đâu. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, lũ hoàn sa chắc không được mời, đường chìm trời đầy đó bốn phương, đưa đầu non đứa bên vườn suối, nhờ mấy trời rồi mình đưa tin rằng mùa xuân đã lên vợ chồng. Mùa xuân này ta sẽ có nhau, nhớ ngày vui áo em màu vàng, màu anh hùng tô thắm sẵn già, hay màu yêu ngát trên đồng lúa, màu huy hoàng dịu dàng quê hương vào đầu xuân chữa chan truyền tình đôi mình. Xuân này anh sẽ cưới em, bỏ thời gian cách xa đời chờ, đường xa nhà vang tiếng pháo bụi theo kiều hoa có đôi phù dễ, còn trong đời bạn bè dòng tên và ngoài xa đã xa biệt rồi đâu còn. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, lũ hoàn sa chắc không được mời, đường chìm trời đầy đó bốn phương, đưa đầu non đứa bên vườn suối, nhờ mấy trời rồi mình đưa tin rằng mùa xuân đã lên vợ chồng. Mùa xuân này ta sẽ có nhau, nhớ ngày vui áo em màu vàng, màu anh hùng tô thắm sẵn già, hay màu yêu ngát trên đồng lúa, màu huy hoàng dịu dàng quê hương vào đầu xuân chữa chan truyền tình đôi mình. Màu huy hoàng dịu dàng quê hương vào đầu xuân chữa chan truyền tình. We'll be right back.
anh sáng dùng luôn. Dùng cái gì hồi rồi ba ông nhìn vô luôn. Rồi mấy ông nhìn vô chùm cho mấy chùm hình chứ nè. Rồi rồi tiếp lời của họ nhà trai, hôm nay họ nhà trai chúng tôi đến đây xin trình cái lễ rước dâu. Đầu tiên họ nhà trai chúng tôi xin trình cái lễ nhập gia. Rồi mấy ông chấp nhận mình bắt tay cái đi, ông đại diện làm gái với đại diện trai mình bắt tay cái đi. Anh đến quê em rộn ràng ngày mới, cuộc sống đi lên nhịp đời đón mời. Hương lúa thơm nồng hẹn mùa gặt tới, sớm nhỏ ai hò thương quá người ơi. Anh đến nơi đây tình chầu mai mối, mặt trong ngày vui hôm nay. Và hôm nay họ nhà trai chúng tôi đến đây xin trình cái lễ rước dâu. Đầu tiên họ nhà trai chúng tôi xin trình tấn lễ như sau. Thứ nhất, họ nhà trai đến đây gồm có một cái khai hộp, thứ hai là cái khai từ đường có đôi đăng, thứ ba là cái mâm chầu, thứ tư gồm có hai mâm lễ vật gồm có rượu, trà và bánh để dâng lên cúng của quyền tắc tổ và họ nhà gái, và để lại cho họ nhà gái dùng lấy thảo. Sau cùng họ nhà trai chúng tôi xin trình cái lễ hộp cẳng để nhập phòng luôn. Còn đàn gái với đàn trai mình thống nhất mình cho chồng hóa tay thiệt lớn quý vị ơi. Rồi. Trong phòng chỗ này rồi hết, chỉ quẩy nhập phòng. Ngày đẹp đôi thương nhớ hương trầu. Câu hát dân ca đượm màu cuộc sống, trầu thắm duyên quê đậm đà tấm lòng. Hương lá thơm nồng cội nguồn bao đời thương mãi trầu. Trước khi tiến hành làm lễ, hôm nay con thay mặt cho gia đình trình những lễ như sau. Lễ thứ nhất là lễ thượng hương và thượng đăng bái đường. Lễ thứ hai, đôi tân lang và tân gia nhân sẽ ra làm lễ cửu quyền thất tổ ông bà. Lễ thứ ba, dâng rượu cho ông bà còn xin tiền. Lễ thứ tư, dâng rượu cho cha mẹ. Lễ thứ năm, dâng rượu cho gia cấp bác, bác xuôi, cô, cậu, dì, dượng, chú, thím, dượng cô, dượng dì, bên nội cũng như bên ngoại. Và phần cuối cùng đó là phần anh chị. Và để tiến hành làm lễ nghi thức đầu tiên, kính mời ông bà nữ chú hôn chuẩn bị làm lễ gia tiên ạ. We'll be right back.
tơ vật mỗi ngày làn xanh đôi. Hôm nay ngày cưới đôi ta, ngàn hoa chào đón bướm sai duyên mình. Hoa cao hé nụ long lanh, xôn xao đồng lúa tình anh mặn nồng. Xin lễ cao đầu hai họ mừng vui, chúc cho ngày mới chúc đôi vợ chồng. Đẹp duyên xin lễ hai lần, bền lâu vui sống chung say cuộc đời. Duyên quê đầm ấm bên nhau, lều tranh một mái trước sau chung tình. Mai sao nắng lộ mưa xa, trăm năm hạnh phúc tình ta luôn đậm. Hai đứa mời ba mẹ. Rồi, giờ nhận một tay thôi, xíu rồi. Này rồi, nhận đây nè, vô ghế đi nè. Cô dâu đứng sát với mẹ, qua người ra trước xíu đi, vậy rồi. Rồi, lô đứng sát cho vợ nè, lô, vậy nè, lô ơi, cửa lên rồi. Rồi, hôm nay cô dâu chú gửi cúng dâng rượu cho cha mẹ để đền ơn báo hiếu, và người ta cũng có câu như thế này. Công ơn sinh thành của cha mẹ người ta được ví như, người ta thì có tổ có tông, như cây có cội, như nước có nguồn. Cây có cội mới đâm trời xanh tốt, nước có nguồn mới thành biển rộng sông sâu. Người ta nguồn gốc từ đâu, có cha có mẹ rồi sao mới có mình. Và hôm nay cũng là ngày vui của hai con. Hai con xin dâng rượu này cho cha mẹ, cũng như cầu chúc cho cha mẹ phước như Đông Hải, Thọ Tỷ, Nam Sơn. Cha mẹ cũng có cốc uống mừng cho con mình coi. Vô hai quà uống cái chở cây. Rồi công ơn sinh thành nuôi dưỡng cha mẹ cho lại hả xá nè. Vậy cho xá hai xá đi chế. Cũng ta xá hai xá luôn luôn rồi. Cái nữa. Rồi. Rồi xong rồi. Rồi mà em. Rồi, như hai cậu tôi nhận một tay thôi. Rồi, nhận một tay thôi, cũng ra nè, mấy ra trước cùng con nè. Hai đứa sát vô xíu coi. Rồi, cậu Tư ơi, dì hai vậy nè, dì hai ơi, dì hai. Rồi hôm nay cũng là ngày vui của hai con cũng dâng rượu cho dì hai và cậu Tư, cũng như tha thế cho tập họ, và cũng như nhóm uống rượu này để chúc mừng cho cô dâu chú rể trăm năm hạnh phúc nha. Rồi con mời dì Tư với cậu mình cùng với cốc chúc mừng cho cháu mình luôn. Dì, dì hai với cậu Tư nè, mình cộng vô cái coi. Chúc hai đứa trăm năm hạnh phúc, rồi sống dù có thế nào cũng phải là không bao giờ rời. Nhớ nghe. Rồi cô chú uống miếng rượu chúc mừng cháu. Cô dâu chú gửi phanh tay cúi đầu cảm ơn cậu gì hai thế xá hai xá. Phanh tay cúi đầu cảm ơn này kìa. Rồi kính thưa quý vị đứng tộc hai họ, họ nhà trai, họ nhà gái có mặt trong ngày vui hôm nay. Và phần cuối cùng họ nhà trai chúng tôi xin trình cái lễ giỡn mâm chầu. Người ta nói ba bữa mới giỡn mâm chầu, và hôm nay con thấy ngày lành tháng tốt và giờ cũng tốt luôn. Xin ý kiến họ nhà gái mình cho xin giỡn mâm chầu luôn nha. Em ơi
nhớ thương nhau suốt đời nghe em. Bao năm chung sống thuận hòa, bao năm tình nghĩa mặn mà đậm đà lửa hương. Dù đời một rồi hôm nay Tứ Hải Linh Đình tuy là bốn biển nhưng chung một nhà. Hôm nay sum họp trúc mai tình chung một khắc nghĩa dài trăm năm. Phần làm lễ đến đây đã kết thúc, thay mặt cho hai họ cũng như cầu chúc cho đôi thông gia mình chọn được dâu hiền và rễ thảo, cũng như cầu chúc cho đôi uyên ương Loan Phụng Hòa Minh sắc cầm hảo hiệp trăm năm hạnh phúc và vạn sự như ý. Quý vị nghe có lý cho chồng có tay hết ý quý vị ơi. Rồi mời đôi thông gia mình bước tới bắt tay cái tình thông gia từ hôm nay luôn. Bước tay bắt tay qua luôn. Rồi giờ mấy cháu nè, rồi giờ mấy đứa nè. Rồi xui gia tay bắt mặt mừng trăm năm hạnh phúc đẹp lòng hai con. Hùng một cái nữa lấy lời coi nấu quay qua không giỡn cái coi. Rồi vàng chờ ai để em chứ theo chàng, rằng thiếp theo chàng hướng về đất phương nào. Đồng sắt mênh mông con nước xuôi dòng, nơi ấy miệt vườn tình thương mến thương. Lục lạc đông đêm ngựa ô chứ lên đường, ngựa câu quan họ thiết gửi lại quê hương. Ngựa câu mang theo qua núi qua đèo, mang tới quê chồng tấm lòng thủy chung. Người ơi, người ơi, ngựa ô tơ hồng, họ ơi, quan họ theo chồng, tình em một lòng được trong bên nước. Qua cầu một phen chim sáo lại lớn, người ơi làm dâu miệt vườn. Người ơi, người ơi, ngựa ô tơ hồng, họ ơi, quan họ theo chồng, tình ta mặn nồng cầu cao vững vượt như bóng với hình đưa nhau về. Họ ơi làm dâu mỹ kiệu vàng chờ ai để em chứ theo chàng, rằng thiếp theo chàng hướng về đất phương nào. Đồng xanh mênh mông con nước xuôi dòng, nơi ấy miệt vườn tình thương mến thương. Lục lạc đông đêm ngựa ô chứ lên đường, ngựa câu quan họ thiết gửi lại quê hương. Ngựa câu mang theo qua núi qua đèo, mang tới quê chồng tấm lòng thủy chung. Người ơi, người ơi, ngựa ô tơ hồng, họ ơi, quan họ theo chồng, tình em một lòng đục trong bên nước. Qua cầu một phen chim sáo lại lớn, người ơi làm dâu miệt vườn. Như bóng với hình đưa nhau về dinh họ ơi.
hồng trên đôi má, chiếc áo nào xanh xanh tươi cười sao lũy tre, lũ chim trên cành đang chuyền cây líu lo, nếm thơm đồng đầy mâm quà trà sen ngát hương, mỗi mai đi đầu nè ô kìa tân làng đó, đôi má nào hay hay ngân lệ hôm đón dâu, gái trai trong làng chúc mừng quyền ương đó em, rộn ràng đầy rượu mừng trên mâm đầy cao xanh, bên trái là ông mai đàn trai cười vui rước dâu, kia kia còn thêm cùng xinh xinh là cô dâu, tân lang ngóng chờ tân hương lén nhìn rước dâu làng tôi, này dòng xi men mẹ tôi rước dâu và cặp bông tai hạnh phúc trọn đời, ngày nào du huy ngày mai bế con một thằng lon to tô thắm gia đình. Oh,
cho gia đình của họ nhà trai chúng tôi xin đăng quang vui mừng chào đón tất cả vị quan khách họ nhà gái đã đến với họ nhà trai chúng tôi. Lời chúc sức khỏe, lời chờ mời thân thương và cũng như cầu chúc cho họ nhà gái mình có một ngày thật vui vẻ và tràn đầy niềm vui cho chồng của ta thiệt lớn đón với họ nhà gái quý vị rồi. Và hôm nay trước khi tiến hành làm lễ hôm nay con cũng thay mặt cho gia đình cũng xin làm sướng công viên cho buổi lễ ngày hôm nay có điều chi sơ xuất mong quý chú ông mình góp ý thêm cho phần lễ của mình được thêm long trọng nha. Và trước khi tiến hành làm lễ hôm nay thay mặt cho gia đình trình những lễ như sau: lễ thứ nhất là lễ gia tiên, lễ thứ hai cô dâu chú rể sẽ ra làm lễ cử quyền thất tổ ông bà, lễ thứ ba dâng rượu cho ông bà còn xin tiền, lễ thứ tư dâng rượu cho cha mẹ, lễ thứ năm dâng rượu cho giai cấp bác bác xuôi cô cậu dì dưỡng chú thím dưỡng cô dưỡng dì bên nội cũng như bên ngoại và phần cuối cùng đó là phần anh chị. Và để tiến hành làm lễ nghi thức đầu tiên kính mời thông gia mình ăn bánh uống nước một chút xíu nghỉ mệt rồi mình làm lễ thượng hương thượng năng nha. Rồi hôm nay cô dâu chú gửi cũng dâng rượu cho cha mẹ đứa đền ơn báo hiếu và người ta cũng có câu như thế này: công ơn sinh thành của cha mẹ người ta được ví như công cha thì như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra, một lòng thờ mẹ kính cha cho tròn chữ hiếu mới là đạo con. Và hôm nay cũng là ngày vui của hai con cũng dâng ly rượu này cũng như cầu chúc cho cha mẹ phước như Đông Hải, thọ tỷ năm sơn. Cha mẹ cho lại hai chế nè, xá nè. Hai đứa cùng tay xá cho mẹ hai xá luôn. Xá. Cái nữa. Rồi. Rồi phần tiếp theo là phần đâu? Xá. Không giờ tôi muốn ở đây đi ta làm lễ. Rồi. Mày chơi. Chụp chụp chưa? Chụp trước đi. Làm lễ không có sao giờ đây. Hai đứa sát là dỡ xíu rồi. Bỏ vô bắt mẹ. Bà bảy nhiều quá. Bà liếc rồi đó, bà giờ mấy con nào. Bỏ cái má nè. Chờ mấy máy hoài. Giờ đó. Ông đừng đặt quá, giờ má cháu nè. Rồi nè nè, thím ơi, nhìn má cháu, thím ơi. Cứ giao má cháu nè coi. Rồi nè, cứ tiếp của chị Tư ơi, rồi má cháu nè. Xong chưa rồi mấy cháu nè. Viết vô cái đậu này nè. Rồi cũng mời hai cô bước ra cho hai con cũng mời. Trời ơi còn lâu mà mấy bả còn chờ mấy bả chờ nghe không mà. Chị xin. Cầm bông xá luôn đi vậy ơi, cầm bông xá đi con. Xá hai xá. Rồi xá hai xá đi con, xá hai xá hết lễ rồi. Đi đi đi, con đợi con đi. Đi ngầm ở đây đó. Rồi. Rồi hôm nay cũng là vui của hai cháu cũng dâng rượu mời mấy cô mình uống miếng rượu mừng vui với hai cháu với chúc đôi dây lời cho hai cháu luôn nha.
cô ba giữ ta, cô ba một đống thiệp luôn ta. Mày thiệp con nhỏ kia giữ, cô ba một đống luôn. Còn mẹ quay lại cô chúc cho con 100 năm hạnh phúc nha. Rồi dùm món quà luôn cô, dùm món quà luôn cô, nhìn qua đây nè. Đâu đâu dùm lên đâu ơi. Tiến tới cô nhìn má cháu nè. Hai đứa nhận quà phanh tay cúi đầu cảm ơn hai cô luôn. À. Rồi khỏi sáng nha mấy cô. Rồi hôm nay là ngày vui của hai cháu cũng dâng rượu cho hai má mày buông đi. Mày ném bài rồi sao tôi? Hai gì già sức khỏe, mặn ăn phát tài phát bạc nha. Rồi hai cô nhấp miếng rượu chúc mừng cho vui cho hai cháu uống luôn. Uống hết luôn nè nha. Mày giật lại tao lấy cái túi tiền tao ở là. Rồi hai gì có đôi lời chúc mừng cho cháu luôn. Rồi sẵn luôn. Rồi bữa nay ngày vui của hai cháu. Út có món quà tặng cho hai cháu. Rồi hai đứa cùng nhận quà luôn. Rồi đứng sát vô gì ơi. Đứng sát vô luôn, đừng gửi cây hở kìa. Rồi đúng rồi. Quay qua xíu. Rồi chờ má cháu luôn. Nô ơi. Gì đó. Phan tay rộng hơn, phan tay thơm lên. Đúng rồi. Rồi, cảm ơn.